Chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các sinh viên thân mến, nếu các bạn là du học sinh ở Nga, thì nên đến Saint Petersburg ít nhất một lần trong đời. Tại sao lại nói như vậy? Bởi vì thành phố này rất đẹp, nguy nga và tráng lệ, thì ai cũng biết rồi. Nhưng điểm đặc biệt là bởi vì đây là thành phố duy nhất trên thế giới rất ưu ái với sinh viên, và cuối cùng là sinh viên có thể vận dụng nhiều thủ thuật mà các bạn từ từ xem hết nội dung video sẽ rõ nhé. Nếu là sinh viên, bạn sẽ đi du lịch ở Saint Petersburg với chi phí rất rẻ. Đây là chuyện có thật 100%. Để làm được nội dung video này, thú thật trong chuyến đi năm ngoái, bọn mình đã thực hiện chuyến đi với chi phí rất rẻ. Trước đây mình đã từng đi nhiều lần, nhưng đi với tư cách khác. Năm vừa rồi mình muốn thực tế thâm nhập với vai du lịch bụi kiểu sinh viên, nói như các bạn ở Việt Nam hay nói là để thông chốt, nhằm hướng dẫn các bạn đi với chi phí rẻ nhất có thể. Đầu tiên là phải tìm chỗ ở. Mình đã tìm được một bạn sinh viên đang học tại Saint Petersburg tìm cho một phòng trọ, vì bạn ấy đang học ở đây nên thông thuộc mọi thứ ở đây. Kết quả là tìm được chỗ ở cũng tốt mà giá cả thì rất là hợp lý. Nếu bạn không có ai là người thân quen ở Saint Petersburg để tìm hộ, thì có thể lên các trang mạng để tìm phòng. Bạn nên săn phòng từ trước đó vài tháng để có giá hợp lý nhất. Trên đó có rất nhiều nhà nghỉ, phòng trọ với giá rẻ, nếu như các bạn có thể ở chung phòng. Còn nếu bạn muốn phòng riêng, thì giá có thể cao hơn. Ở trung tâm thành phố thì giá lại càng cao hơn nữa, đây là điều bình thường, ở bất cứ nơi đâu trên thế giới. Bạn cũng có thể xin ở nhờ trên Couchsurfing vân vân. Hiện nay Couchsurfing hiện đang dần trở nên phổ biến trên thế giới, nó được dịch theo nghĩa đen là lướt đi văng, có nghĩa là bạn có thể đăng ký đến đó để ngủ chỉ một đêm. Có thể ngủ trên giường, trên đi văng hay thậm chí là trên sàn nhà, tùy điều kiện hiện có của chủ nhà. Ở Saint Petersburg có khoảng gần 2.000 chủ sở hữu của các khách sạn nhỏ, và những người dân bình thường sẵn sàng tiếp khách đã được đăng ký trên trang web, và bạn chỉ phải trả với một số tiền rất bèo. Nhiều người cứ nghĩ thành phố du lịch như Saint Petersburg thì cái gì cũng đắt. Điều đó không hoàn toàn đúng. Khi bạn vào những siêu thị thì giá cả vẫn như ở thành phố khác thôi. Nếu có chênh nhau thì cũng chỉ hơn kém nhau vài giúp, không đáng kể. Ở Nga không hoàn toàn giống như ở Việt Nam, nơi nào có đông du khách là chặt chém. Nếu nói đắt, thì phải chăng là những mặt hàng lưu niệm đắt tiền, hay nhà hàng sang trọng, hay các quán ăn ở trung tâm thành phố. Tất nhiên ở khu vực trung tâm, thì ở thành phố nào cũng đắt, chứ đừng nói tới Saint Petersburg. Thay vì ăn uống ở nhà hàng sang trọng, cửa hiệu ăn nhanh, thì có thể ghé siêu thị mua đồ về tự nấu. Vừa ngon, hợp khẩu vị lại bổ dưỡng và quan trọng là rẻ. Điều đặc biệt, nếu bạn muốn ăn đồ ăn Việt, thì tại thành phố này đã có rất nhiều quán ăn nhanh của người Việt Nam. Về đi lại ở Saint Petersburg, bạn hoàn toàn có thể tiết kiệm được chi phí của mình bằng rất nhiều cách, như thay vì đi taxi, thì có thể cùng bạn bè xong chơi đi bộ dọc thành phố, vừa vui chơi, trải nghiệm, vừa tiết kiệm chi phí. Bạn có thể đi bằng các phương tiện công cộng như tàu điện ngầm, xe buýt với giá cả hợp lý. Tuy nhiên trước khi đi bạn cần xem bản đồ và các tuyến đường để khỏi bị nhầm đường mất thời gian. Bạn là sinh viên ư? Chơi tẹt ga, du ngoạn tẹt ga luôn. Đối với khách du lịch, để tham quan hết những điểm chính trong thành phố, riêng tiền vé vào cửa tham quan cũng mất kha khá rồi, nhưng đối với sinh viên thì ngược lại. Có thể nói trên thế giới, không có nơi nào chiều chuộng sinh viên như ở nước Nga, nhất là ở Saint Petersburg, thì câu nói này càng rất hiệu nghiệm. Vậy nên trước khi đi du lịch đến Saint Petersburg, bạn luôn nhớ mang theo thẻ sinh viên của mình, và tất nhiên không thể thiếu hộ chiếu. Khi có thẻ sinh viên, giá vé vào tham quan các khu bảo tàng đều được giảm hơn một nửa. Đặc biệt là bảo tàng xinh đẹp Hermitage thì lại free hoàn toàn cho sinh viên. Kể cả thủy cung cũng giảm giá cho sinh viên, với số tiền hết sức ưu đãi. Quà lưu niệm ư? Nếu biết cách bạn sẽ chọn được món đồ vừa túi tiền sinh viên. Bạn lưu ý trong suốt hành trình tham quan của bạn tại Saint Petersburg, bất cứ chỗ nào cũng có bán đồ lưu niệm, tuy nhiên các bạn chỉ nên mua cái gì hiếm hoặc ưng ý mà thôi, còn các món đồ lưu niệm khác, các bạn nên đến chợ lưu niệm gần nhà thờ Chúa Cứu Thế trên Mó Đồ. Tại đây các bạn có thể dễ dàng lựa chọn bất cứ món đồ nào ưng ý. Sự đa dạng và rộng lớn của khu chợ này đến nỗi không ai chịu ra về tay không. Dường như ở đây có tất cả mọi thứ. Từ những con búp bê làm tổ truyền thống của Nga, các loại mũ lông và bông ngoái tai ngộ nghĩnh, đến đồ trang sức trang nhã, hộp nguyên bản, sản phẩm bằng đá, và bản sao của những quả trứng phơi bớt nổi tiếng thế giới. Tất nhiên, bạn có thể mua ở đây tất cả mọi thứ, từ cái đắt tiền đến cả các loại móc khóa, các biểu tượng cũ,
tiền xu, các vật dụng bằng đồng, gỗ vân vân. Khi đến đó, chúng tôi may mắn được các bạn sinh viên thổ dân dẫn đi chợ, nên đã mua được nhiều thứ, với giá cả vô cùng sinh viên. Chỉ cần bạn mua hàng từ 1.000 rúp, khoảng hơn 300.000 tiền Việt, thì giá sẽ được giảm 50% so với giá gốc. Lúc đầu tôi nghĩ làm gì mà mua được tới 1.000 rúp, nhưng khi tới đó thì có vô vàn mặt hàng lưu niệm cho bạn thoải mái lựa chọn. Chỉ một lúc thôi, thì giỏ hàng bạn đã đầy, vì quà lưu niệm rẻ và rất đẹp. Đây có thể là những món quà rất dễ thương và ý nghĩa cho bạn bè và người thân. Đặc biệt lại hợp với túi tiền của bạn nữa. Thế thì còn gì bằng, đúng không các bạn? Bạn làm gì trong thời gian buổi tối? Có thể nói, khi đến với Saint Petersburg, bạn sẽ không có chút thời gian rảnh rỗi nào, chứ đừng nói là có thời gian để buồn và suy nghĩ nữa, vì tất cả mọi thứ luôn cuốn hút bạn, và dù mệt đến mấy cũng phải vùng dậy để khám phá. Bởi thành phố này về đêm nhộn nhịp khác thường, các ban nhạc hát trên đường phố, các nhóm khiêu vũ, biểu diễn xiếc vân vân, đặc biệt ánh đèn về đêm, hát ra từ những ngôi nhà, con phố lung linh đủ màu sắc cũng đã khiến bạn mê mẩn. Ngoài ra, bạn có thể du thuyền trên sông vào ban đêm và xem cây cầu mở trên sông Neva. Đến Saint Petersburg mà không đi du thuyền trên sông và không ngắm cầu mở thì rất lãng phí. Bạn sẽ cảm thấy hồi hộp khi chờ đợi cây cầu được mở toang, rồi cảm xúc vỡ òa khi ánh đèn lung linh trên cây cầu xuất hiện. Cảm giác se lạnh đi trên sông và nhấm nháp ly trà nóng cũng thật là tuyệt. Đi dạo trong đêm trắng ư? Thế thì còn gì bằng nữa. Ở Saint Petersburg, tháng 6 là tháng cho đêm trắng. Ngay cả lúc 1 hay 2 giờ đêm thì trời vẫn sáng, và bạn hoàn toàn có thể đi dạo ngắm thành phố về đêm nếu bạn muốn. Tất nhiên bạn luôn lưu ý phải mang theo áo ấm, cho dù là nhiệt độ ban ngày có thể là rất nóng, nhưng ban đêm sẽ rất lạnh nếu bạn không có áo ấm. Có một số lưu ý khi bạn đi du lịch Saint Petersburg. Bạn nên đến thành phố này vào mùa hè thì đẹp hơn. Mùa hè là mùa trọng điểm du lịch, nên giá cả có thể sẽ cao hơn so với các mùa khác. Bạn luôn nhớ hãy đem theo thẻ sinh viên, tất nhiên là thẻ sinh viên của các trường đại học ở Nga mà thôi. Nếu đi chơi, đi dạo vào ban đêm, hãy luôn nhớ phòng thủ một cái áo khoác, bởi ban đêm sẽ tương đối lạnh đấy. Hãy chuẩn bị đầy đủ pin và điện thoại, để lưu giữ những khoảnh khắc tuyệt vời một cách trọn vẹn. Hãy mang theo gậy tự xướng, để khỏi bị mỏi tay, và không bị hạn chế tầm ở những nơi đông người. Và cuối cùng là bạn vẫn phải luôn lưu ý các đồ vật của mình, để phòng làm rơi và mất cắp. Các bạn thân mến, hành trình thông chốt của chúng tôi đến đây là kết thúc. Xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã đồng hành và theo dõi video. Xin các bạn hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để ủng hộ chúng tôi và xem được những video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.